Xem Thiên Thiên thích cái bể cá này chưa kìa. Ngắm lâu như vậy, nghiêng nhiên em cũng vậy. Từ lúc Thiên Thiên vào đây, mắt em cứ dính chặt lấy con bé, chẳng rời mắt khỏi ông bà nội và cha mẹ chút nào. Sau này ngày tháng ở cùng Thiên Thiên còn dài mà. Hôm nay muộn quá rồi, chúng ta đi ngủ trước đi. Ông xã tốt quá, em muốn dành căn phòng cạnh phòng tiểu tỷ cho Thiên Thiên ở. Được, đều nghe theo em hết. Thẩm Nghiên đưa Thiên Thiên lên căn phòng ở tầng 2. Đó là một căn phòng trẻ em đã được trang trí sẵn. Căn phòng này đẹp quá, đáng yêu quá đi. Thiên Thiên có thích không? Căn phòng này, mọi thứ đều do dì tự tay chọn lựa, tự tay sắp xếp đó. Còn những bộ quần áo này cũng là dì tự thiết kế. Từng bộ đều được may thủ công để tặng cho Thiên Thiên đấy. Thiên Thiên à, căn phòng này giống như đã được chuẩn bị từ lâu rồi. Liệu có phải dì này có con gái không? Chúng ta ở nhờ đây, nhưng cũng không thể chiếm đồ của người khác được. Kiếm tiền cũng phải có đạo đức chứ. Căn phòng này và những bộ quần áo đẹp này có phải là của chị gái nào đó không ạ? Ánh mắt của Thẩm Nghiên bỗng chốc tối sầm lại. Không có chị gái nào đâu. Thiên Thiên à, dì sẽ không bao giờ có con được nữa. Tại sao à? Vài năm trước dì bị một trận ốm nặng, sau này không thể sinh em bé được nữa, nên dì đặc biệt thích Thiên Thiên, muốn coi Thiên Thiên như con gái ruột của mình vậy. Thiên Thiên nhìn dáng vẻ đau buồn của Thẩm Nghiên, trong lòng cũng cảm thấy xót xa. Cô bé đưa bàn tay nhỏ bé ra nắm lấy tay Thẩm Nghiên. Mẹ ơi, em bé cũng thích dì ạ. Được rồi, bé con nghỉ ngơi sớm đi nhé, để dì giúp con tắm, không cần gọi dì đâu. Thiên Thiên luôn tự tắm một mình ạ, không cần người khác giúp đâu. Thẩm Nghiên nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn nghiêm túc của Thiên Thiên, liền biết con bé độc lập như vậy chắc là từ nhỏ đã bị gia đình ghẻ lạnh rồi, thật xót xa quá. Được rồi, vậy dì không làm phiền bé con nữa nhé. Đêm đến, Thiên Thiên nằm trên chiếc giường mềm mại, trong lòng ngổn ngang cảm xúc. Chuân Chuân, tớ đã gặp được rất nhiều người tốt trên đất liền đấy. Tại sao chỉ có ba là không thích tớ thôi nhỉ? Thiên Thiên à, ba của bạn là người có thể khiến dì Lan Khê dưới đáy biển không dám đặt chân lên đất liền nữa đấy. Chắc chắn là ông ta có bệnh gì rồi. Tớ cũng thấy vậy. Đừng buồn nữa, ngủ sớm đi. Chúng ta cứ ở nhà này thêm vài ngày, biết đâu bà bạn sẽ nhớ bạn thì sao. Ngủ ngon nhé Chuân Chuân, chúc ngủ ngon. Sáng sớm ngày hôm sau, Thiên Thiên vẫn chưa ngủ dậy. Hoắc tiên sinh, ngài bảo tôi đi điều tra thân thế của tiểu thư Thiên Thiên. Tôi đã điều tra xuyên đêm và có kết quả rồi ạ. Tiểu thư Thiên Thiên tên thật là Phó Thiên Thiên, là con gái của Phó Thừa Ngạn. Cái tên này khiến trong mắt Hoắc Lĩnh thoáng qua một tia sự chán ghét không. Là đối thủ nhiều năm trên thương trường. Nhà họ Hoắc và nhà họ Phó vốn dĩ không đội trời chung. Hoắc tiên sinh, lần trước tôi có đề xuất với ngài về việc thay đổi máy tính. Bây giờ đang là mùa khai giảng và làm việc, trợ giá quốc gia tiết kiệm ngay 15%. Học sinh đổi máy tính ai mới tiết kiệm tới 3.850 tệ. Trợ giá cộng dồn đổi cũ lấy mới giảm tới 60%. Bộ nhớ máy tính nâng cấp dung lượng mà không tăng giá. Đúng là thời điểm tốt để thay máy tính ạ. Tốt lắm Cao Khải, việc này cậu đi làm ngay đi. Vâng thưa Hoắc tiên sinh. Phó Thừa Ngạn, đúng vậy. Dựa theo những manh mối chúng tôi tìm được, tiểu thư Thiên Thiên là tự mình từ quê lên tìm Phó Thừa Ngạn. Nhưng không hiểu vì sao Phó Thừa Ngạn lại không nhận con bé. Vì vậy tiểu thư Thiên Thiên mới bỏ chạy ra ngoài. Tên đó của nhiên là một kẻ tồi tệ đạo đức giả, đến con gái ruột của mình cũng nhẫn tâm vứt bỏ. Vậy còn mẹ của Thiên Thiên thì sao? Quê của mẹ Thiên Thiên là ở đâu? Mẹ ruột của tiểu thư Thiên Thiên là một người phụ nữ tên Lan Khê, nhưng tôi không tra được thêm thông tin gì về cô ấy nữa. Tiểu thư Thiên Thiên đến từ đâu? Hiện tại cũng chưa có manh mối gì. Bỏ đi, về chuyện mẹ của Thiên Thiên không cần tra nữa đâu. Cần phải đề phòng nhà họ Phó, Cao Khải. Tôi không muốn nhà họ Phó tìm thấy Thiên Thiên. Hãy mang tất cả các bản ghi chép camera sau khi Thiên Thiên rời khỏi nhà họ Phó, tìm cách tiêu hủy toàn bộ đi. Ngài yên tâm đi Hoắc tiên sinh, ngay từ lúc ngài bảo tôi làm việc này, tôi đã phong tỏa toàn bộ thông tin về hành tung của tiểu thư Thiên Thiên rồi ạ. Nhà họ Phó sẽ không tìm thấy con bé đâu. Làm tốt lắm. Cao Khải rời đi. Hoắc Lĩnh nhìn sang Hoắc Quân Tỷ đang đứng bên cạnh. Tiểu Tỷ, con thấy sao? Nhà họ Phó đã làm Thiên Thiên tổn thương. Họ không xứng đáng có một cô con gái đáng yêu như Thiên Thiên. Con nghĩ giống hệt ba vậy. Không hổ danh là con trai của ba. Cô của Hoắc Quân Tỷ. Hoắc Kỳ nghe nói Thẩm Nghiên nhận nuôi một bé gái, nên đặc biệt đưa chồng và con gái đến thăm. Vừa bước vào nhà họ Hoắc, liền thấy hai cụ đang vây quanh Thiên Thiên. Người thì đút trái cây, người thì kể chuyện. Bầu không khí vô cùng ấm áp và vui vẻ. Hiếm khi thấy Hoắc Quân Tỷ không đọc sách học tập, mà lại im lặng ngồi bên cạnh bồi bác. Bác trai, bác gái. Hạ Tử San vừa nhìn thấy Thiên Thiên liền nhận ra ngay. Hóa ra là nó chẳng phải là em gái của Phó Ngạn Vũ sao? Sao lại được mợ con nhận nuôi rồi? Con biết rồi, nó chắc chắn là bị nhà họ Phó vứt bỏ rồi. Thiên Thiên cũng nhận ra Hạ Tử San, nhưng nhớ lại ánh mắt không mấy thiện cảm của cô ta ở bảo tàng hôm đó nên không hề chào hỏi. Hạ Tử San nhìn thấy bộ quần áo Thiên Thiên đang mặc, sắc mặt lập tức thay đổi. Tại sao mày lại mặc quần áo mợ làm cho em gái tao? Là gì bảo em mặc mà. Mợ ơi, tại sao bộ quần áo này lại cho nó mặc?
Thẩm Nghiên vốn đã không mấy thích sự điều hòa tùy tiện của Hạ Tử San. Lúc này thấy cô ta nhắm vào Thiên Thiên, sắc mặt càng lạnh lùng hơn. San San, không chỉ là bộ quần áo này, căn phòng đó và tất cả mọi thứ bên trong mợ đều cho Thiên Thiên hết rồi. Tại sao hả mợ? Trước đây mợ nói những bộ đồ đó là chuẩn bị cho em gái tương lai mà. Tại sao lại cho đứa nhỏ này? San San, sao con lại nói chuyện với mợ như vậy? Hạ Tử San, đồ của mẹ tôi muốn tặng cho ai là quyền của mẹ tôi. Không phải chị quản quá rộng rồi sao? Hạ Tử San cảm thấy vô cùng uất ức. Ba cô ta từng nói mợ không sinh được con gái. Chỉ cần đợi vài năm nữa, mợ hoàn toàn bỏ cuộc, thì căn phòng xinh đẹp đó cùng tất cả những bộ quần áo độc nhất vô nhị bên trong đều sẽ là của cô ta. Hạ Tử San trước đây đến nhà họ Hoắc, con lén đi xem mấy lần liền. Bộ nào cũng thích mê đi được. Bộ mà cô ta thích nhất lại đang được Thiên Thiên mặc trên người. San San, con không mau xin lỗi mợ và Thiên Thiên đi. Ông ngoại, tại sao con phải xin lỗi? Con nói sai chỗ nào chứ? San San, không được nói nữa, mau xin lỗi đi. Lời của Hạ Viễn thì Hạ Tử San không dám không nghe. Mợ, Thiên Thiên, con xin lỗi. Ông ngoại, bà ngoại, con chỉ nghĩ là những bộ đồ đó đều là mợ làm cho em gái. Bây giờ quần áo bị Thiên Thiên mặc rồi, thế có nghĩa là con sẽ không bao giờ có em gái nữa. Trong lòng con thấy buồn lắm. Được rồi San San, đừng nói nữa. Sau này hãy coi Thiên Thiên như em gái của con đi. Ánh mắt của Hạ Viễn rơi trên người Thiên Thiên. Khóe miệng ông ta nở nụ cười, nhưng ánh mắt lại đầy sự dò xét và xem xét. Chuyện nhỏ qua đi, người lớn ra vườn trò chuyện. Hoắc Quân Tỷ ở bên cạnh nghe điện thoại của thầy giáo dạy thi đấu. Hạ Tử San lại chạy ngược về phòng khách. Chuông cảnh báo trong lòng Thiên Thiên lập tức vang lên. Thiên Thiên, cô ta chắc chính là cái đồ đáng ghét mà Gulu nói. Liệu có phải lại định đi phá cái bể cá không? Chúng ta đi xem thử xem. Hạ Tử San đi đến bên cạnh bể cá, lấy một cái đuôi cá nhỏ ra, trực tiếp thò vào trong nước khuấy động liên hồi. Hạ Tử San ngẩng đầu nhìn một cái, không những không dừng lại, ngược lại còn khuấy nước mạnh hơn, khiến Gulu và những bạn cá khác chạy tán loạn. Không được bắt cá, cá nhỏ sẽ thấy khó chịu đấy. Chị đang tạo sóng cho cá nhỏ mà. Mô phỏng môi trường đại dương đấy, không giống ở dưới biển chút nào. Cá nhỏ không thích chị đâu. Em có phải là cá đâu, sao em biết được? Em chính là biết đấy. Chị đi ra đi, đồ trẻ con bị bỏ rơi. Ba mẹ đều không cần mày nữa rồi. Mày không có tư cách quản tao. Hạ Tử San dùng hết sức đẩy Thiên Thiên một cái, nhưng Thiên Thiên đứng im bất động. Ngược lại cô ta lại bị bật ngược trở về, ngã ngồi bệt xuống sàn nhà. Mẹ của em không có vứt bỏ em đâu nhé. Còn nữa, nếu chị còn bắt cá, tin không em ném chị xuống biển cho cá mập ăn luôn đấy. Hạ Tử San ngã đến ngây người, lại bị lời đe dọa của Thiên Thiên làm cho run rẩy cả người. Một tiếng, cô ta bật khóc nức nở vang trời dậy đất. Tiếng khóc làm kinh động đến người lớn bên ngoài. Hoắc Quân Tỷ cũng vừa gọi điện xong liền cùng vào. Sao thế San San, con khóc gì vậy? Thiên Thiên, có chuyện gì xảy ra thế? Dì ơi, chị ấy ở đây bắt cá. Em không cho thì chị ấy mắng em là đồ nhận được không ai cần. Còn đẩy em nữa, ba, mẹ, ông ngoại, bà ngoại. Mọi người mở to mắt ra mà nhìn xem. Người ngã dưới đất là con mà. Là nó đẩy con. Nó còn đòi đem con cho cá mập ăn nữa. Hơn nữa con không nói sai, nó vốn dĩ là đồ nhặt được mà. Hoắc lão phu nhân tức đến run cả người. San San, con nói ai là đồ nhặt được hả? Tuổi còn nhỏ, sao lại học được những lời độc ác như thế? Bà ngoại, tại sao bà lại bênh nó? Nó còn đẩy con mà. Em không có đẩy chị, là chị đẩy em. Hạ Tử San, trong phòng khách có camera đấy, có muốn anh trích xuất ra xem ngay bây giờ không? Tiếng khóc của Hạ Tử San bỗng dừng bặt, có lỗi nên cúi đầu xuống. San San, rốt cuộc là chuyện như thế nào? Con nói thật với mẹ xem. Cho dù là con đẩy nó thì đã sao? Nhưng nó cũng đẩy con mà. Con đẩy con ngã lăn ra nữa. Em không có đẩy chị, là chị tự ngã đấy chứ. Sắc mặt Hoắc lão già đanh lại. San San, ông ngoại cho con một cơ hội cuối cùng. Rốt cuộc là có chuyện gì? Cái đồ trẻ hoang này đẩy con, nó còn đòi đem con cho cá mập ăn nữa. Em nói là sẽ đem chị cho cá mập ăn, vì chị bắt nạt cá nhỏ. Nhưng em không có đẩy chị. Còn nữa, em không phải là trẻ hoang. Mẹ của em không có vứt bỏ em. Hoắc lão gia hoàn toàn thất vọng rồi. Ông nhìn về phía quản gia Lưu Bảo đi xem camera. Đừng mà. Ông ngoại, tại sao nó vừa đến là mọi thứ đều thay đổi hết vậy? Mọi người không còn yêu con nữa sao? Bà ngoại, trước đây con bắt cá mấy lần, mọi người cũng đâu có mắng con dữ dội như vậy đâu. San San, trước đây bà ngoại luôn thấy con còn nhỏ nên nhắm mắt làm ngơ, nghĩ rằng con lớn lên rồi sẽ sửa đổi. Nhưng Thiên Thiên đến rồi. Con bé còn nhỏ hơn con nhưng lại hiểu chuyện hơn con. Hơn nữa hôm nay con lại nói dối rồi còn bắt nạt em. Đây là những điều bà ngoại tuyệt đối không thể dung thứ. Hoắc lão gia càng quyết liệt hơn. Ông nhìn về phía Hoắc Kỳ. Hoắc Kỳ à, con từ nhỏ đã lớn lên ở nhà bác. Bác cũng luôn coi con như con gái ruột mà đối đãi.
Mắt thấy San San nếu không quản giáo thì sẽ bị các con làm cho hư hỏng mất thôi. Bác không thể ngồi yên không quản được nữa. Lúc nào dạy bảo con gái cho tốt thì hãy mang đến đây. Nếu không thì con cũng không cần quay về nhà họ Hoắc nữa. Sắc mặt Hoắc Kỳ trắng bệch, nhìn thần tình không thể thương lượng của Hoắc lão gia. Trong lòng run sợ, bác trai, con nhất định sẽ quản giáo San San thật tốt. Cuối cùng Hoắc Kỳ và Hạ Viễn chỉ có thể dắt theo Hạ Tử San đang khóc sướt mướt, rời khỏi trang viên nhà họ Hoắc trong sự nhếch nhác. Hoắc Quân Tỳ đưa Thiên Thiên đi tham quan biệt thự. Hai người đi đến phòng chiếu phim gia đình. Hoắc Quân Tỳ mở cho Thiên Thiên xem một tập đội cứu hộ đại dương. Anh Quân Tỳ, bộ phim hoạt hình này hay quá đi. Em còn muốn xem nữa. Thiên Thiên, em đã xem được một tập rồi. Mỗi ngày chỉ được xem một tập thôi, nếu không sẽ bị cận thị đấy. Dạ được, vậy ngày mai em lại xem tiếp. Được. Sau đó hai người đi đến phòng sách của Hoắc Quân Tỳ. Thiên Thiên, đây là phòng sách của anh. Em có thể đến bất cứ lúc nào. Thiên Thiên nhìn thấy trên giá sách có rất nhiều cuốn sách bìa hình đại dương và sinh vật biển. Có nhiều sách quá đi. Anh Quân Tỳ, em có thể xem không à? Dĩ nhiên là được chứ, nhưng cuốn sách này đều là anh đọc lúc nhỏ. Bên trong toàn là hình ảnh thôi, chữ viết tương đối ít. Rất phù hợp cho em xem, anh cũng có thể đọc cho em nghe nữa. Dạ hay quá, hay quá. Anh ơi, anh có thích biển cả không ạ? Rất thích. Anh thích tất cả những gì liên quan đến biển cả. Vậy anh thích nhất là loài động vật nào dưới biển à? Cá hổ kình, đồ nhân loại nhỏ bé ngu ngốc. Chuân Chuân này ghét nhất là cá hổ kình đấy. Anh ơi, tại sao anh lại thích cá hổ kình à? Đầu óc của chúng rất phát triển, có cấu trúc xã hội và văn hóa bầy đàn phức tạp. Thậm chí còn có cả phương ngôn riêng nữa. Khả năng hiệp đồng và nhận thức tình cảm đều rất mạnh. Đối với con người cũng rất thân thiện, là kẻ săn mồi đỉnh cao trong đại dương. Thiên Thiên, còn em, thích loài động vật biển nào nhất? Em thích nhất là cá heo nhỏ ạ. Vẫn là Thiên Thiên nhà mình có mắt nhìn. Anh cũng rất thích cá heo. Tính tình chúng hiền lành, gần gũi với con người, là sinh vật biển rất thông minh và có khả năng chữa lành. Cái lý do mà đứa nhỏ loài người này thích Chuân Chuân ta đây, nghe còn sơ sài hơn cả lý do thích đám giang hồ cá hổ kình kia. Hơi có chút qua la. Thiên Thiên, em có tin là có mỹ nhân ngư không? Em không biết nữa. Anh Quân Tỳ, sao anh lại hỏi vậy? Không có gì, chỉ là hỏi bừa thôi. Hoắc Quân Tỳ lấy một cuốn truyện cổ tích từ trên giá sách xuống. Thiên Thiên, cuốn nàng tiên cá này tặng cho em. Buổi tối chán em có thể xem nhé. Dạ vâng. Bé con siêu thích nàng tiên cá luôn. Hai người lại đi tới hồ bơi của nhà họ Hoắc. Mát quá. Là nước, nhiều nước quá đi. Em cũng từng thấy cái bể lớn như thế này ở nhà họ Phó rồi, nhưng ở đó trống không. Còn ở đây thì đầy nước, tuy không bằng đại dương, nhưng rộng rãi hơn bể cá nhiều. Thật muốn xuống ngâm mình một chút quá đi. Thiên Thiên, em có thích nghịch nước không? Anh có thể dạy em bơi. Em không thích đâu. Em sợ nước nhất đấy. Trong nước có cá mập lớn sẽ ăn thịt em đó. Ở đây không có cá mập đâu, vậy em cũng không muốn bơi. Hoắc Quân Tỳ ngẩn người. Vừa nãy rõ ràng thấy Thiên Thiên vừa nhìn thấy hồ bơi, là trong mắt đầy vẻ phấn khích mà. Không sao đâu, không thích thì chúng ta không chơi nữa. Đi thôi, đi dạo vườn hoa nào. Hai người đi đến thảm cỏ. Một chú chó border collie vóc dáng to lớn từ trong chuồng chó lao ra, lông lá bay phấp phới, trông vô cùng uy phong. Chuân Chuân lần đầu tiên nhìn thấy một cục bông to lớn hơn mình nhiều như vậy, sợ đến mức trốn sau lưng Thiên Thiên. Dép, ngồi xuống. Chú chó lớn ngoan ngoãn ngồi bệt xuống đất, nhưng ánh mắt vẫn cảnh giác nhìn chằm chằm Chuân Chuân. Cái này là động vật gì thế à? Thiên Thiên, đây là chó border collie. Nó tên là Jack, chào bạn border collie nhé. Tớ tên là Thiên Thiên. Đây là bạn thân của tớ, Chuân Chuân. Jack nghiêng đầu một chút. Chỉ dùng những tín hiệu mà chỉ động vật mới hiểu được để giao tiếp với nhau. Ngươi không phải là người, ngươi cũng không phải là mèo. Hai người là cái thứ gì vậy? Đây chính là định mệnh đó. Chuân Chuân ta đương nhiên không phải là mèo rồi. Sinh vật đất liền ngu ngốc nghe cho rõ đây. Chuân Chuân ta đây là một con hổ nhỏ dũng mạnh đấy. Rất đột nhiên nằm lăn ra đất cười lớn. Nước mắt suýt chút nữa thì chảy ra. Hoắc Quân Tỳ mặt đầy vẻ khó hiểu. Chuân Chuân thẹn quá hóa giận. Ngươi cười cái gì? Cố nhiên là cái kiểu phối màu trắng đen mà ta ghét nhất, giống hệt lũ giang hồ cá hổ kình kia vậy. Hồ, cứu người với. Ngươi mới không thể nào là hổ được. Được lắm, chân thân của Chuân Chuân ta là cá heo ở đại dương đấy, đến đất liền để tiện hoạt động, nên mới biến hóa thành hổ thôi. Ngươi rõ ràng chỉ là một con mèo mướp nhỏ. Đó là vì Chuân Chuân ta vẫn còn là hổ con thôi. Đợi ta lớn lên, một miếng là nuốt chửng ngươi luôn. Ngươi chính là một con mèo, lại còn là loại mèo mướp béo vô dụng nhất nữa. Chân thân của ta là cá heo bá chủ đại dương đấy. Cho dù ngươi có là cá heo đi chăng nữa, bá chủ dưới biển cũng không phải là các ngươi, mà là cá hổ kình. Ngươi, Chuân Chuân sù lông lao về phía Jack. Một mèo một chó lập tức lao vào đánh nhau.
Hoắc Quân Tỳ không hiểu chuyện gì đang xảy ra, mặt đầy ngơ ngác. Thiên Thiên ở bên cạnh giờ khóc giờ cười. Sao hai bạn ấy lại đánh nhau vậy à? Anh cũng không biết nữa. Thấy Chân Chân bị Zed đè xuống đất ma sát, Thiên Thiên cuối cùng cũng cuống lên. Bạn Bodekali ơi, đừng đánh Chân Chân của tớ mà. Zed, buông Chân Chân ra, không ổn rồi. Zed lập tức làm theo. Chân Chân thì cảm thấy xấu hổ vô cùng, ba chân bốn cẳng bỏ chạy mất dạng. Zed nghe cho rõ đây. Đây là Thiên Thiên, sau này cũng là tiểu chủ nhân ở đây. Chân Chân là khách của chúng ta, tuyệt đối không được bắt nạt họ đâu đấy. Hiểu chưa? Zed rên rỉ tỏ vẻ phục tùng. Đêm đến, Chân Chân cuộn tròn ở góc giường, cả người tỏa ra một luồng khí mang tên tự kỷ. Chân Chân à, bạn đừng tin lời của bạn Bodekali đó nói. Bạn nhất định là một chú hổ nhỏ, là chú hổ nhỏ lợi hại nhất luôn. Chân Chân ngẩng đầu lên, trong mắt mèo vậy mà lại ngấn lệ. Nàng tiên cá nhỏ và cá heo nhỏ đến đất liền, lúc bơi ở hồ bơi bị phát hiện. Hu hu Thiên Thiên ơi, lúc ở nhà họ Phó tớ từng lẻn ra ngoài chơi rồi, đã nhìn thấy một số con mèo hoang. Tớ dần dần nhận ra rằng thực ra có lẽ tớ thật sự không phải là hổ. Bây giờ tớ chỉ là một con mèo nhỏ yếu ớt thôi. Làm sao có thể bảo vệ bạn ở thế giới loài người đây? Không sao đâu mà. Thiên Thiên sức mạnh lớn lắm, sau này Thiên Thiên sẽ bảo vệ Chân Chân. Là tớ cảm thấy mình thật vô dụng. Chân Chân này, đầu óc của bạn là thông minh nhất đó, giống như các trưởng lão dân tộc ở Yuluen của chúng ta vậy. Dựa vào đầu óc. Không cần phải đánh nhau đâu, tớ bây giờ cũng không thiếu người biết đánh nhau. Chân Chân ngẩn người, cảm thấy dường như cũng có chút lý lẽ. Chân Chân ta đây chính là quán quân trí tuệ trong gia tộc cá heo đấy. Dựa vào tình hình hiện tại của Thiên Thiên thì không cần đến vũ lực để bảo vệ. Vậy thì Chân Chân ta sẽ thay đổi phương hướng một chút, học hỏi thêm nhiều kiến thức về thế giới loài người vậy. Chân Chân đừng nghĩ nữa. Bạn có muốn đi ngâm nước không? Chúng ta đi đến cái bể nước lớn mà hôm nay thấy ấy. Thế nào? Được thôi. Ở đây cách đại dương hơi xa, may mà có cái bể lớn đó để giải tỏa cơn thèm. Hai đứa nhỏ nhân lúc đêm tối lén lút đi đến hồ bơi, không đợi được nữa mà nhảy tóm xuống nước, lập tức biến thành làng tiên cá nhỏ lặn xuống. Cuối cùng cũng được bơi rồi. Nhưng nước ngọt lần này có một mùi vị lạ, ngâm vào thấy không thoải mái lắm. Tớ cũng thấy không thoải mái bằng nước biển, nhưng vẫn tốt hơn ở bể cá nhiều mà. Thiên Thiên, ở đây cách biển vẫn còn hơi xa, chúng ta quay về không tiện. Thế thì tối nào cũng đến đây bơi một chút nhé. Dạ được, hay quá đi. Hai đứa thỏa thích bơi lội trong hồ bơi rộng lớn. Đột nhiên vang lên một tiếng cạch. Nhẹ nhàng thôi, động tác của hai đứa nhỏ lập tức cứng đờ. Thiên Thiên, tớ hình như nghe thấy tiếng cửa mở. Có phải là có người đến không? Phải làm sao bây giờ? Họ chìm xuống đáy nước lo lắng chờ đợi, nhưng đợi hồi lâu vẫn không thấy có động tĩnh gì. Có lẽ là nghe nhầm rồi chăng? Đã hơn 12 giờ đêm rồi. Theo thói quen của loài người thì đều đã ngủ say từ lâu rồi. Mê mơ, vậy chúng ta bơi thêm lúc nữa đi. Mặc dù nói như vậy, nhưng trong lòng Chân Chân luôn thấy bất an. Hai người bơi thêm một lúc rồi vội vàng rời đi. Sáng sớm ngày hôm sau, trên bàn ăn, Thẩm Nhan đang đút từng thìa cháo nhỏ cho Thiên Thiên. Hoắc lão gia và Hoắc lão phu nhân nhìn Thiên Thiên, ánh mắt đầy vẻ nuông chiều. Hoắc Quân Tỳ lẳng lặng bóc một quả trứng, bỏ vào bát nhỏ trước mặt Thiên Thiên. Hoắc Lăng nhìn vợ và con trai vui vẻ, tâm trạng bản thân cũng rất tốt, trên mặt nở nụ cười nhưng trong lòng vẫn bồn chồn. Mọi người hình như đều không có chuyện gì nhỉ? Vậy chắc là tối qua mình nghe nhầm rồi. An An không cần lo lắng đâu. Hạ Viễn và Hoắc Kỳ lại đưa Hạ Tử San đến Hoắc gia. San San, con nhất định phải xin lỗi tất cả mọi người. Chỉ cần ông bà cố của con và bà cố không ghét con nữa là được. Con phải giả vờ rất thích con bé Thiên Thiên đó, làm bạn với nó. Cuối cùng đừng quên nhiệm vụ ba giao cho con. Vâng thưa ba. San San hiểu rồi ạ, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Vợ của Hạ Viễn đứng bên cạnh có chút khó hiểu. Chồng ơi, nhiệm vụ gì vậy? Không có gì đâu, chỉ là bảo San San quan tâm em gái mới đến nhiều hơn thôi. Chúng ta mau vào thôi. Ba người bước vào vườn hoa. Sắc mặt Hoắc Quân Tỳ lập tức lạnh lùng trở lại. Ông cố, bà cố, con xin lỗi, San San biết lỗi rồi ạ. Sau này San San không bắt cá nữa đâu. Em gái Thiên Thiên, xin lỗi em nhé. Chị không nên nói em như vậy, càng không nên vu khống em đẩy chị. Em có thể tha thứ cho chị và làm bạn với chị không? Thiên Thiên vẫn không quên được những lời Hạ Tử San đã nói. Em không muốn làm bạn gì với chị ta hết. Em không muốn làm bạn với chị. Biểu cảm của Hạ Tử San cứng đờ lại, nhưng nghĩ đến lời dặn của Hạ Viễn, cô bé liền kìm nén cảm xúc, ngay lập tức nước mắt rơi lã chã. Em gái không thích chị cũng không sao, là do trước đây chị làm không tốt. Chị sẽ cố gắng để trở thành một người chị tốt. Thiên Thiên à, con xem chị đã xin lỗi con rồi. Con hãy đại lượng một chút mà tha thứ cho chị được không? Cái bụng của con không to, tổn thương đã gây ra rồi. Dựa vào cái gì mà cứ xin lỗi là bắt buộc phải được tha thứ? Đừng dùng cái gọi là đại lượng để bắt ép Thiên Thiên.
Bác trai, bác gái, về nhà chúng con đã dạy dỗ San San rất nghiêm khắc rồi. Con bé thực sự biết lỗi rồi, chẳng lẽ chỉ vì Thiên Thiên mà hai người thật sự không nhận đứa cháu gái này nữa sao? Đây cũng là nơi con lớn lên. Chẳng lẽ sau này con không được về đây nữa sao? Đúng vậy bác trai, bác gái, trẻ con nô đùa với nhau thôi mà, đừng để ảnh hưởng đến tình cảm người lớn chúng ta. Cha vợ con năm xưa vì Hoắc gia cũng đã hy sinh không ít. Ông ấy ở trên trời chắc cũng không muốn thấy hai nhà chúng ta. Hạ Viễn nhắc đến cha của Hoắc Kỳ. Hoắc lão gia và Hoắc lão phu nhân cũng thấy hơi khó xử. Thiên Thiên nhìn thấy vậy, trong lòng cảm thấy không thoải mái, đây không phải nhà của mình. Ông bà Hoắc dù tốt với mình thế nào thì mình cũng không phải người thân của họ. Người cô và người chị kia mới là người thân của họ. Mình không muốn làm người tốt với mình phải khó xử. Chị ơi, em tha thứ cho chị rồi. Thật sao Thiên Thiên? Em không giận chị nữa chứ? Không giận nữa. Nhưng chị không được bắt cá nhỏ nữa đâu đấy. Sẽ không đâu, sau này chị không bao giờ bắt cá nữa. Thiên Thiên, em có thích bơi lội không? Bể bơi nhà bà cố chị lớn lắm. Em có muốn đi bơi cùng chị không? Em không biết bơi. Chị có phao bơi mà. Là hình con vịt nhỏ đấy. Đáng yêu lắm luôn. Chị sẽ tặng phao bơi đó cho em. Em không lấy đâu, em không muốn đi bơi. Thiên Thiên, đi bơi vui lắm đó. Để chị dạy em nhé. Thiên Thiên đã nói là em ấy không muốn bơi rồi. Vậy sao? Thế thì thôi vậy. Đứng một bên quan sát. Đáy mắt Hạ Viễn lóe lên một tia nghi ngờ. Hạ Tử San lấy ra một chiếc Asiber, giơ lên trước mặt Thiên Thiên và Hoắc Quân Tỳ như muốn lấy lòng. Đây là cái ba đã tải cho em đó. Anh ơi, nếu Thiên Thiên không thích bơi thì chúng ta cùng vào phòng chiếu phim xem phim tài liệu về đại dương đi. Anh Quân Tỳ ơi, phim tài liệu là gì vậy à? Thiên Thiên, phim tài liệu là phim dùng để phổ biến kiến thức hoặc kể về những sự kiện có thật. Em có muốn xem không, anh Quân Tỳ? Em muốn xem ạ. Được rồi, mấy người cùng đi đến phòng chiếu phim gia đình. Thiên Thiên trong lòng có chút phấn khích, không biết đại dương dưới ống kính của con người sẽ có hình dạng như thế nào. Phim tài liệu bắt đầu là một số hình ảnh khá chân thực và khách quan, ghi lại một số sinh vật dưới biển sâu. Tiếp đó xuất hiện một số hình ảnh mờ ảo. Một sinh vật có đuôi cá, một sinh vật có hình người cực kỳ hung tợn thoáng qua. Còn có nhiều người tự xưng là nhà sinh vật biển xuất hiện, nói rằng mỹ nhân ngư nhất định là rất xấu xí, tuyệt đối không thể có vẻ đẹp như trong truyện cổ tích. Đôi mắt to của Thiên Thiên hiện rõ vẻ kinh hoàng và ngơ ngác. Đó là cái gì vậy? Tại sao lại đáng sợ như thế? Đó không phải nhân ngư. Mình ở dưới đáy biển, chưa bao giờ thấy nhân ngư nào như vậy cả. Hạ Tử San lén liếc nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn tái mét của Thiên Thiên, trong lòng dâng lên một cảm giác trả thù khoái lạc. Ba nói rồi, thứ này rất có thể là loại hải yếu này. Mình nhất định phải khiến nó hiện nguyên hình. Hóa ra mỹ nhân ngư là loại quái vật như thế này sao? Chúng còn biết ăn thịt người nữa, dùng tiếng hát để mê hoặc thủy thủ, làm cho tàu lớn đâm vào đá ngầm. Trời à, chuyện cổ tích toàn là lừa người thôi. Chuân Chuân chưa bao giờ thấy ở vực Nguyệt Lạc có nhân ngư nào xấu cả. Ngay cả mật trắng nói con người khó ăn lắm. Ai thèm ăn các người chứ? Đừng có quá tự luyến như thế. Không phải như thế đâu. Nhân ngư không phải như vậy. Thiên Thiên, sao em biết nhân ngư không phải như vậy? Chẳng lẽ em đã từng thấy nhân ngư rồi sao? Em chưa thấy. Nhưng em đã đọc cuốn truyện cổ tích anh tặng rồi. Cổ tích chỉ để lừa trẻ con thôi. Nhân ngư xấu xí có thật, chính là hình dạng như trong phim tài liệu này. Hoắc Quân Tỳ cầm lấy điều khiển, trực tiếp chuyển đoạn phim đến phần cuối. Ánh mắt lạnh lùng nhìn về phía Hạ Tử San. Anh ơi, anh làm gì vậy? Em còn chưa xem xong mà. Bộ phim tài liệu này là giả. Giả sao? Sao có thể chứ? Anh ơi, đây là do nước ngoài quay đó. Có hình ảnh thật. Còn có cả các nhà khoa học đứng ra nói nữa mà. Những hình ảnh này đều là giả mạo. Xem phần cuối phim đi. Công ty sản xuất bộ phim tài liệu này là Bí ẩn Hoàn Cầu. Họ chuyên quay những bộ phim giả tài liệu về những đề tài kỳ quái như thế này, ví dụ như diện mạo thật của quái vật, giải mã người thiên nga, vân vân. Anh đều đã xem qua. Mỗi phần đều tuyên bố có bằng chứng độc quyền do họ tự tạo ra. Công ty này từ 5 năm trước đã bị các cơ quan truyền thông lớn bóc phốt, là một đội ngũ chuyên làm giả rồi. Nhưng những nhà khoa học đó phân tích rất có lý mà. Chưa chắc đã là giả đâu. Em cũng nói rồi đó, các nhà khoa học cũng chỉ là phân tích thôi. Về nhân ngư, cũng chỉ có một vài hình ảnh mờ nhạt không rõ ràng, lại còn xuất phát từ công ty Bí ẩn Hoàn Cầu. Bộ phim tài liệu này chỉ là để câu view, kiếm tiền thôi. Mà cố tình bôi xấu mỹ nhân ngư, đúng là rác rưởi, đúng là đồ giả. Bôi xấu, rác rưởi, đúng là rác rưởi. Những lời của Hoắc Quân Tỳ khiến Hạ Tử San á khẩu, mặt đỏ bừng lên vì xấu hổ. Hạ Tử San, sau này mấy thứ giả khoa học này đừng mang đến cho anh và Thiên Thiên xem nữa. Hạ Tử San biết nếu mình nói tiếp, anh trai có lẽ sẽ thật sự nổi giận, liền vội vàng nặn ra một nụ cười nịnh nọt. Con biết rồi. Anh ơi, cũng may hôm nay anh nói cho em biết sự thật. Nếu không em đã bị cái công ty xấu xa kia lừa rồi.
Hạ Tử San ở lại thêm một lúc nữa, thấy Hoắc Quân Tỳ và Thiên Thiên đều không thèm để ý mình, bèn lủi thủi đi theo bố mẹ rời đi. Mặc dù phim tài liệu đã bị Hoắc Quân Tỳ bóc trần, nhưng trong lòng con người, hình ảnh Mỹ Nhân Ngư là quái vật xấu xí hung tợn, lại âm thầm bén rễ trong tâm hồn non nớt của Thiên Thiên. Thiên Thiên, đừng sợ, lúc này cái phim tài liệu đó là do người xấu cố ý dựng lên thôi. Vì lợi nhuận thôi, không phải thật đâu, anh Quân Tỳ. Tại sao anh lại khẳng định chắc chắn Nhân Ngư không giống như trong phim tài liệu nói vậy? Anh đã từng thấy Nhân Ngư chưa? Thiên Thiên, ông cố của anh đã từng thấy Mỹ Nhân Ngư rồi. Mỹ Nhân Ngư đã cứu mạng ông cố của anh. Nàng tiên cá nhỏ đến đất liền, bị nổi mẩn đỏ khắp người, sắp phải đưa đến bệnh viện rồi. Ông cố anh đã từng thấy Mỹ Nhân Ngư. Mỹ Nhân Ngư đã cứu mạng ông cố anh, thật sao ạ? Vậy ông cố đang ở đâu ạ? Là thật đó, nhưng mà ông cố của anh giờ đã qua đời rồi. Hơn 60 năm trước, ông cố anh ra khơi đánh cá, gặp phải sóng to gió lớn làm lật thuyền. Chính Nhân Ngư đã cứu ông một mạng, sau này mới có ông nội anh, ba anh và cả anh nữa. Cho nên Nhân Ngư là ân nhân của Hoắc gia chúng anh. Anh Thiên Tứ, vậy nên anh tin Nhân Ngư là người tốt sao? Tất nhiên rồi, tuy nhiên, lời trăng trối trước khi mất của ông cố 2 năm trước là dặn dò những người biết chuyện trong Hoắc gia, sau này không được nói với bất kỳ ai rằng trên thế giới này có Mỹ Nhân Ngư, là để bảo vệ họ. Cho nên Thiên Thiên, đây là bí mật của chúng ta nhé, được không, anh An An? Em nhất định sẽ giúp anh giữ bí mật. Thiên Thiên và Chuân Chuân mấy đêm liên tục đều ra bể bơi để bơi. Chuân Chuân, chúng ta ra ngoài cũng mấy ngày rồi, không biết ba xấu xa có đi tìm mình không? Hay là mình đi rồi ba sẽ rất vui vẻ? Thiên Thiên, hay là chúng ta về xem thử một chút cũng tốt mà. Lúc tớ đi, vết bỏng của bà nội vẫn chưa lành hẳn. Tớ có chút lo lắng. Hơn nữa vẫn phải tìm cách lấy lòng ba. Nhất định phải cứu em trai, nếu không mình đến đây coi như công cốc rồi. Được, vậy tối mai chúng ta về nhé. Anh Chuân Chuân, anh có phát hiện ra không? Nước trong cái bể lớn này, dù trông rất sạch sẽ, nhưng luôn có một mùi vị rất kỳ lạ. Hơn nữa mấy ngày nay thức dậy em đều cảm thấy rất mệt, cơ thể ngày càng khó chịu. Thiên Thiên, anh cũng thấy vậy. Xem ra vẫn phải ngâm nước biển thôi. Trong nước ngọt này hình như có thêm thuốc khử trùng của con người. Đối với sinh vật biển chúng ta chắc chắn là không tốt rồi. Nhà ba An An gần biển. Sau khi về nhà, buổi tối chúng ta có thể về lại biển lớn rồi. Đúng vậy, đêm nay hai nhóc con đều ngủ cực kỳ say, cũng cực kỳ mệt mỏi. Sáng sớm ngày hôm sau, Chuân Chuân chỉ cảm thấy khắp người mỏi nhừ, đến sức để mở mắt cũng không có. Còn Thiên Thiên thì bị cảm giác vừa ngứa vừa đau truyền đến từ trên người làm thức giấc. Cô bé cúi đầu nhìn, đôi chân nhỏ trắng trẻo mũm mĩm lại mọc đầy những nốt mẩn đỏ li ti. Thiên Thiên sợ hãi khóc oa lên. Chuân Chuân cố gắng mở mắt ra, nhìn thấy những nốt đỏ trên người Thiên Thiên cũng hốt hoảng. Thiên Thiên, em làm sao vậy? Em không biết nữa. Ngứa quá đi mất. Trên mặt em cũng có kia. Có lẽ toàn thân đều mọc rồi, phải làm sao bây giờ? Chuân Chuân, có phải em bị bệnh rồi không? Có phải em sắp đăng xuất rồi không? Hoắc Quân Tỳ nghe thấy tiếng khóc của Thiên Thiên, lập tức đến gõ cửa. Thiên Thiên, em sao vậy? Thiên Thiên sao vậy con yêu? Mau mở cửa đi, để dì vào xem nào. Thiên Thiên quệt nước mắt, không biết rốt cuộc mình bị làm sao, chỉ cảm thấy rất sợ hãi. Chuân Chuân chạy lại mở cửa phòng. Con yêu, sao con lại khóc? Thẩm Nham nhìn thấy khuôn mặt đầy nước mắt của Thiên Thiên và những nốt mẩn đỏ đáng sợ trên người cô bé. Ái cha, bị nổi mẩn rồi này. Thẩm Nham vội vàng dùng mu bàn tay thử trán cô bé. Lòng bàn tay truyền đến nhiệt độ nóng hổi, lại còn phát sốt nữa. Nham Nham, đừng chậm trễ nữa, chúng ta mau đưa Thiên Thiên đi bệnh viện thôi. Không đâu, con không muốn đi bệnh viện đâu. Con yêu, không đi bệnh viện sao mà được chứ? Con không đi đâu mẹ ơi. Thiên Thiên còn nhỏ, trẻ con đều không thích đi bệnh viện. Con thấy những nốt mẩn nhỏ trên da em ấy, hình như là có một lần con dùng một loại sữa tắm, chắc chỉ là bị dị ứng thôi, không có gì đáng ngại đâu. Dị ứng cũng phải đi bệnh viện xem thế nào rồi kê thuốc chứ. Không, con không muốn đi bệnh viện. Con yêu, con ngoan đi mà, bé ngoan không? Hoắc Lăng thấy vậy liền sải bước tiến lên phía trước. Thiên Thiên, bị bệnh rồi thì không được bướng bỉnh, phải đi bệnh viện. Bé con không đi. Bàn tay nhỏ bé của Thiên Thiên mạnh bạo đẩy một cái, trúng ngay vào ngực Hoắc Lăng. Sức mạnh này mà là của một đứa trẻ 3 tuổi sao? Thẩm Nham cũng kinh ngạc che miệng lại, đôi mắt đẹp tràn đầy sự ngỡ ngàng. Bản thân Thiên Thiên cũng sợ hãi, vô cùng áy náy xin lỗi, vội vàng đi tới đỡ lấy Hoắc Lăng. Con xin lỗi, Thiên Thiên. Không cố ý đâu ạ. Xin lỗi ạ. Ba, mẹ, hai người xem, Thiên Thiên vẫn còn sức mạnh như vậy mà.
Em ấy chắc chắn không sao đâu. Thiên Thiên không muốn đi bệnh viện. Hơn nữa chỉ là vài nốt mẩn đỏ dị ứng thôi. Chúng ta cứ ở nhà theo dõi 2 ngày đi ạ. Hoắc Lăng từ trong cú sốc lấy lại tinh thần, nhìn sâu vào Thiên Thiên một cái, lại nhìn con trai mình đang cố sức bảo vệ cô bé. Ánh mắt trở nên phức tạp. Chú xin lỗi. Gì xin lỗi? Không sao đâu Thiên Thiên. Là lúc nãy chú đứng không vững thôi. Nàng tiên cá nhỏ đến đất liền ngâm nước có chất khử trùng, nên bị nổi mẩn đỏ khắp người rồi. Ba, không phải hôm nay ba có cuộc họp quốc tế sao? Mẹ cũng phải đưa ông bà nội đi khám sức khỏe nữa. Đã hẹn trước rồi không thể hủy được đâu. Sức khỏe của ông bà nội là quan trọng nhất. Con sẽ ở lại chăm sóc Thiên Thiên. Có chuyện gì con sẽ gọi điện cho hai người ngay lập tức. Hoắc Lăng và Thẩm Nham nhìn nhau một cái. Cả hai đều ăn ý cảm thấy con trai mình dường như biết điều gì đó. Thôi được rồi Nham Nham, chỉ là mấy nốt mẩn nhỏ thôi. Chúng ta đừng ép Thiên Thiên đi bệnh viện nữa. Cứ để theo dõi trước xem sao. Vậy được, Quân Tỷ à, hôm nay mẹ giúp con xin nghỉ học một ngày nhé. Con ở nhà chăm sóc em cho tốt. Có bất cứ chuyện gì, nhất định phải gọi điện cho mẹ ngay đấy. Mẹ yên tâm đi ạ, con yêu. Vậy chú gì đi làm trước đây? Có chuyện gì thì cứ nói với anh nhé, đừng có gắng gượng đấy. Dì Nham, con biết rồi ạ. Chào chú gì ạ. Hoắc Lăng và Thẩm Nham rời đi. Hoắc Quân Tỷ đỡ Thiên Thiên nằm xuống giường, giúp cô bé đắp một chiếc khăn lên trán. Thiên Thiên, em còn thấy khó chịu không? Cổ họng em khô quá. Trên người cũng thấy khô nữa. Khó chịu lắm, em đợi anh một chút. Hoắc Quân Tỷ lập tức xuống lầu bưng một ly nước ấm lên cho Thiên Thiên. Cô bé đón lấy, uống ưng ực mấy ngụm lớn là hết sạch. Chuân Chuân cũng muốn uống nước. Được, Hoắc Quân Tỷ lại quay người xuống lầu, rót cho Chuân Chuân một bát nước đầy. Chuân Chuân cũng uống rất nhanh. Thiên Thiên, có phải vì buổi tối em ném ra bể bơi nên mới bị nổi mẩn đúng không? Cơ thể nhỏ bé của Thiên Thiên bỗng chốc cứng đờ, kinh hãi mở to mắt. Anh Quân Tỷ, anh đã nhìn thấy rồi sao? Anh chỉ nghe thấy một chút tiếng nước thôi. Thiên Thiên lập tức thở phào nhẹ nhõm. May quá. Chỉ là nghe thấy tiếng nước, chưa nhìn thấy cái đôi nhỏ của mình. Buổi tối em hơi khó ngủ nên mới cùng Chuân Chuân đi bơi. Trong bể bơi có pha chất khử trùng. Có lẽ những thứ đó làm da em bị dị ứng rồi. Hơn nữa nước buổi tối quá lạnh nên em mới bị phát sốt. Thật sự là như vậy đó ạ. Thiên Thiên, nói cho anh biết làm thế nào mới có thể giúp em khỏe lại. Em muốn đi. Thiên Thiên, không được nói đâu, em bảo người anh này đi. Đợi anh ấy đi rồi chúng ta mau chóng rời khỏi đây. Vây biển ngâm mình một lúc là khỏi thôi. Hoắc Quân Tỷ không tiếp tục truy hỏi nữa. Thiên Thiên, em ở đây đợi anh một chút nhé. Anh sẽ quay lại ngay thôi. Hoắc Quân Tỷ không yên tâm dặn thêm một câu. Tuyệt đối đừng rời khỏi đây nhé, được không? Thiên Thiên ngơ ngác gật đầu, em không đi đâu ạ. Quân Tỷ mỉm cười, xoay người đi ra ngoài. Thiên Thiên, chúng ta mau đi thôi. Em còn đi nổi không? Thiên Thiên cố gắng bò dậy từ trên giường, nhưng hai chân vừa chạm đất đã bủn rủn không đứng vững, ngã ngồi bệt xuống đất. Không được rồi. Chuân Chuân, bây giờ em không còn chút sức lực nào nữa. Thôi bỏ đi, bây giờ là ban ngày, bên ngoài đông người lắm. Em ra ngoài trong tình trạng này chắc chắn sẽ bị bắt đưa đến bệnh viện mất. Chúng ta cứ đợi đến buổi tối rồi hãy lẻn đi vậy. Thiên Thiên gật đầu, nằm trở lại giường, cùng với Chuân Chuân chìm sâu vào giấc ngủ. Không biết đã qua bao lâu, Thiên Thiên bị đánh thức bởi tiếng nước chảy. Cô bé mơ màng bò xuống giường, theo tiếng động đi vào phòng tắm. Chỉ thấy Hoắc Quân Tỷ đang đứng bên cạnh chiếc bồn tắm lớn, dùng tay khuấy nước trong bồn. Chuân Chuân cũng ngồi xổm bên cạnh, vẻ mặt tò mò nhìn Thiên Thiên. Em tỉnh rồi à? Anh đang làm gì vậy ạ? Anh pha cho em một ít nước thuốc, em vào ngâm một chút có lẽ sẽ thấy thoải mái hơn. Thiên Thiên tò mò đi tới, đưa bàn tay nhỏ nhắn vào bồn tắm chặn thử. Chuân Chuân cũng nhảy lên bồn tắm, dùng cái mũi nhỏ hít thật mạnh. Vị mặn mặn, Chuân Chuân ơi, cảm giác giống nước biển quá. Nhưng hình như lại hơi khác một chút. Thiên Thiên, đây là nước biển rất sạch, không có mùi của các sáo sinh vật trong biển đâu. Thiên Thiên nhìn thấy bên cạnh có một cái túi, trên đó có những chữ mà cô bé không biết, nhưng có 2 chữ cô nhận ra là nước biển. Anh Quân Tỷ ơi, đây là cái gì vậy à? Anh nghe nói loại muối biển sinh thái này có thể sát trùng cho da, điều trị dị ứng. Trong nhà vừa hay có sẵn loại muối biển này. Em mau vào ngâm một lát đi, tắm xong thì gọi anh nhé. Vâng ạ. Hoắc Quân Tỷ xoay người rời khỏi phòng tắm. Thiên Thiên và Chuân Chuân không thể chờ đợi thêm nữa. Anh, giống hệt nước biển luôn này. Đúng rồi, chính là cảm giác này. Toàn thân anh Chuân Chuân đều thấy sảng khoái rồi, em cũng vậy. Thiên Thiên, anh nhớ ra rồi, ông rùa từng nói, ở thế giới loài người có một số người rất thích nuôi sinh vật biển, nhưng lại không thể ngày nào cũng ra biển lấy nước được. Họ chính là dùng muối biển này pha với nước ngọt để tạo thành nước biển đó. Bể bơi chắc không phải họ.
Chắc cũng là dùng cái bột màu trắng kia pha ra. Chỉ là vẫn kém nước biển một chút xíu. Hơn nữa không rộng lớn bằng đại dương. Có cái này đã là tốt lắm rồi. Có cái này là em sẽ nhanh khỏe thôi. Những nốt mẩn đỏ trên người Thiên Thiên mờ đi trông thấy bằng mắt thường. Cơ thể cũng không còn nặng nề như lúc nãy nữa. Thiên Thiên, vậy tối nay chúng ta có đi nữa không? Từ đây về Phó Gia xa lắm. Chắc phải đi lâu là mới tới. Em không đi nổi nữa rồi. Hay là nghỉ ngơi thêm 2 ngày nữa rồi hãy đi nhé. Được thôi.